revenue and lost customers. The building engineer and the contractor is also liable for the cost of rectification works and in some cases, consequential damages and the loss of his reputation. Những hậu quả có thể rất là nghiêm trọng cho người sử dụng công trình, từ cái việc sản xuất kinh doanh bị ngưng trệ, vật tư, thiết bị, máy móc bị hư hỏng, cho đến tổn thất về doanh thu cũng như là mất khách hàng. Các kỹ sư thiết kế cũng như là nhà thầu thi công có trách nhiệm pháp lý về chi phí của công việc sửa chữa trong một số trường hợp cụ thể. The risk of roof failure is mitigated by, first, designing to recognize engineering design and building codes. Có thể giảm thiểu cái rủi ro đó bằng cách second, choosing building materials that are tested to comply with recognized product standards from companies that have technical data, like load tables, that engineers can use in their design and can provide technical support for installation. Thiết kế theo tiêu chuẩn được công nhận và phải chú ý đến các cái tải trọng tính toán như là hoạt tải, tải trọng gió và tải động đất nếu có yêu cầu, và chọn vật tư đã được thử nghiệm đạt tiêu chuẩn sản phẩm được công nhận từ các nhà cung cấp có dữ liệu thiết kế để thiết kế và hỗ trợ kỹ thuật cho công tác lắp ráp. Now, building owners can always get insurance against loss. LISAT does not provide insurance cover. However, a LISAT roof provides a physical cover to the building that is fully tested. Cái việc mà giảm thiểu cái rủi ro đó cũng có thể là bằng cách chủ công trình là mua cái bảo hiểm. Thì BlueScope LISAT không phải là nhà cung cấp bảo hiểm. Tuy nhiên, dùng sản phẩm của LISAT với những cái thí nghiệm thì nó là một cái bảo hiểm vật lý cho cái công trình. So what distinguishes LISAT from other building products companies is our focus on safety and reducing risk. That extends to how we develop products and systems. Our products and systems are engineered and tested, not just copied or ordered from an equipment manufacturer's catalog like what other competitors sometimes do. And these tests are conducted in our own laboratories as well as those of partner laboratories. Sản phẩm LISAT khác biệt với các sản phẩm tương tự là chúng tôi chú trọng vào sự an toàn cũng như giảm thiểu rủi ro. Đó là lý do tại sao quá trình ra đời sản phẩm của LISAT cần nhiều công đoạn hơn so với các sản phẩm khác. Sản phẩm của LISAT được nghiên cứu và thử nghiệm rất khác biệt so với các sản phẩm khác, chỉ là copy hoặc đặt hàng dựa trên catalog của nhà chế tạo máy. This is an example of the product development cycle, particularly for Cliplock Optima. The idea of a new generation of profiles utilizing the wider 1219 feed was conceptualized in 2007. This new range included Cliplock Optima. Đây là một ví dụ khi LISAT phát triển một cái sản phẩm tấm lợp Cliplock thế hệ mới, LISAT Cliplock Optima khổ rộng từ cái thép khổ là 1219. Vào năm 2017 là chúng tôi đã đưa ra cái ý tưởng là phát triển cái LISAT Cliplock khổ rộng. Product development and prototyping proceeded in 2008. Pre-production runs were conducted in Malaysia and then sent to LISAT Research and Technology in Australia for testing in the mid-2009. Load tables were prepared and the product was finally launched by LISAT Malaysia in 2010, 3 years after the project was started. Và sau đó chúng tôi chế tạo mẫu thử Cliplock để chọn ra cái hình dáng phù hợp nhất và quyết định là đặt máy móc thiết bị. Sau khi máy móc thiết bị xong thì chúng tôi sử dụng cái mẫu đó gửi từ Malaysia qua bên trung tâm R&T ở Australia để thí nghiệm. Và cái việc thử nghiệm đó kéo dài từ tháng 6 cho đến tháng 8 năm 2009 thì hoàn thành. Và sau đó là chúng tôi thiết lập được cái bảng tra tải trọng của cái tấm LISAT Cliplock. Và cuối cùng năm 2010 thì chúng tôi launching ra cái sản phẩm LISAT Cliplock Optima đầu tiên tại Malaysia. Như vậy
cần tới 3 năm để phát triển ra một cái sản phẩm mới. Thì các quý vị có thể là so sánh với các cái sản phẩm khác. So it takes time. If you don't want to copy, it actually takes time. One of the key outputs of testing pre-production samples is to develop load tables that engineers can use when they design the roof. Một trong những kết quả quan trọng của việc thí nghiệm là thiết lập bảng tra tải trọng mà các kỹ sư có thể dùng khi để mà thiết kế tấm lợp, mái và vách. Wind uplift tests are conducted to Australian standard using specialized test rigs, which I'll explain later. Various thicknesses and combinations are tested. Test results are used to calculate load tables as per Australian standards. Thí nghiệm gió bốc được thực hiện theo tiêu chuẩn AS 4040 trên các thiết bị chuyên dụng. Tôi sẽ giải thích ở phần sau. Thí nghiệm được thực hiện với các chiều dày tôn khác nhau tại các cái khoảng cách đòn tay khác nhau. The load tables are published in technical brochures to guide designers and engineers. The load tables include serviceability and ultimate strength pressure capacities. By the way, these brochures are available on our website, www.lysatasean.com. Thí nghiệm là cơ sở để thiết lập bảng tải trọng theo tiêu chuẩn AS 4040 và hệ số an toàn theo tiêu chuẩn AS 1562. Bảng tra tải trọng bao gồm khả năng chịu lực về giới hạn cường độ và giới hạn chuyển vị của sản phẩm, được ghi chú trong cái brochure sản phẩm cũng như là trên website lysatasean.com. So, how are the load tables used? First, the designer or architect determines the building geometry, the site location, and the panel profiles to be considered. Vậy thì cách dùng bảng tra tải trọng này như thế nào? Đầu tiên phải xác định được là hình dáng của building, xác định vị trí của công trình cũng như là dạng sóng tôn mong muốn chúng ta sử dụng. Then the designer or engineer determines the wind pressure based on the local building codes and looks at the load tables to determine which combinations of panel thickness and purlin support spacing are suitable to withstand the calculated wind pressure, and then the designer or the architect decides on the most suitable option. Sau đó, kỹ sư thiết kế sẽ xác định áp lực gió theo tiêu chuẩn tải trọng địa phương. Kỹ sư thiết kế dùng bảng tra xác định tổ hợp chiều dày của sóng tôn với các khoảng cách xà gồ phù hợp. Sau đó quyết định là phương án tối ưu nhất. Trên bảng là ví dụ về chọn cái sản phẩm. The load tables are an essential guide for designers and engineers to choose a safe combination of panel type, panel thickness, and support spacing. It would be an unnecessary risk to choose building products from companies that are not able to provide these load tables and evidence of testing. You have to ask yourself, is it worth your peace of mind? Bảng tải trọng là hướng dẫn thiết yếu cho kỹ sư thiết kế để chọn tổ hợp chiều dày tôn và khoảng cách xà gồ. Hơn nữa có thể giúp để chọn phương án tối ưu. Có phải chăng chúng ta chấp nhận rủi ro không cần thiết khi chọn các sản phẩm không có những dữ liệu tải trọng tương ứng? Điều này có giá trị cho quý vị chăng? I hope I've been able to explain how Lysat's robust product development and testing process helps to ensure the products we offer are safe for the intended use. So where do we do this development? Where do we test our products and what tests are conducted? NS BlueScope Lysat products are developed and tested in 2 in-house centers, one with our parent company in Australia and a recently opened center in Singapore. Tôi sẽ giải thích cho quý vị về quy trình phát triển và thử nghiệm sản phẩm thiết thực của Lysat, bảo đảm sản phẩm đưa ra thị trường an toàn và đúng cái công năng sử dụng. Vậy thì chúng tôi phát triển sản phẩm là như thế nào? Hiện nay sản phẩm của NS BlueScope Lysat được phát triển tại 2 trung tâm. Một là trung tâm tại Australia và thứ hai nữa là trung tâm mới tại Singapore chúng tôi mới thành lập. Lysat Research and Technology was established in 1975 as a dedicated research and testing center
for the downstream building products business of then BHP Steel. Trung tâm công nghệ nghiên cứu của Lysat được thành lập vào năm 1975 là một trung tâm nghiên cứu về thử nghiệm các sản phẩm ứng dụng thép xây dựng của thép BHP. While the Product Innovation Center was established in Singapore in 2015 as a research and development facility focused on the ASEAN region. Trung tâm sáng tạo và phát triển sản phẩm PIC Singapore được thành lập vào năm 2015 với đáp ứng nhu cầu về phát triển các sản phẩm của công ty trong khu vực ASEAN. We work closely together with Lysat Technology in Australia to share knowledge and product development initiatives. Chúng tôi hợp tác chặt chẽ với trung tâm R&D tại Australia để chia sẻ về kinh nghiệm, về kiến thức cũng như là các cái sáng kiến. Our R&D centers collaborate with various academic and research institutions to supplement our internal capabilities. Examples of these are CSIRO, the premier government research organization in Australia, and various world-ranked universities. Các trung tâm R&D của Lysat chúng tôi là liên kết chặt chẽ với các viện nghiên cứu, trường đại học để bổ sung năng lực lẫn nhau. Ví dụ như là trung tâm CSIRO ở tổ chức nghiên cứu chính phủ của Úc và các cái trường đại học nổi tiếng. Different tests are carried out to evaluate products during development and ongoing quality assurance. Let's go through some of them in the next slides. Chúng ta sẽ coi xem là các cái việc thử nghiệm và thử nghiệm của sản phẩm chúng tôi như thế nào ở cái slide kế tiếp. Wind uplift is tested on a universal pressure testing rig. The photo on the upper left is a direct air pressure type rig as used by Lysat Technology in Australia. The smaller photo on the bottom left is an airbag type rig used by PIC in Singapore. The operating principles are basically the same. Thí nghiệm gió bốc được thực hiện trên thiết bị tạo ra áp lực phân bố đều trên hệ thống. Thiết bị tương tự dùng để kiểm tra khả năng đi lại của tôn hoặc là tấm decking. Hình chụp bên trái là thiết bị tạo áp lực gió trực tiếp với miệng thổi ly tâm ở trung tâm LT Australia. Now let's look at a video of an actual test done at the airbag type rig by PIC in Singapore. By the way, most of the videos we will show are run at high speed, as the actual tests sometimes take up to 15 minutes to half an hour each. So, Hình dưới bên trái là thiết bị tạo áp lực gián tiếp thông qua túi khí thực hiện tại trung tâm PIC Singapore. Nguyên tắc của thí nghiệm của hai thiết bị này là giống nhau. Hãy nhìn video clip của thí nghiệm dùng thiết bị tạo áp lực gián tiếp tại trung tâm PIC. Hầu hết. okay. So I'd like to show you this video. Cladding is assembled in the rig with clips and fasteners similar to actual field installation. Compressed air is pumped into airbags that apply pressure on the bottom of the cladding to simulate uplift. Hệ tấm lợp được lắp ghép trên thiết bị với đai kẹp mô phỏng thực tế. Sau đó khí nén được bơm vào túi khí để tạo áp lực trên mặt dưới tấm tôn để mô phỏng hiện tượng gió bốc. It's actually a little bit explosive. The next test is point load testing is used to simulate foot traffic on the roof. Thí nghiệm tải trọng tập trung mô phỏng hoạt động đi lại và tải tập trung khác trên mái và vách hoặc tấm sàn. Okay. Can we show the next video, please? Xin bật video. Mời quý vị xin. This video shows the direct pressure rig at PIC that uses a hydraulic pump to drive a cylinder with a pressure sensing load cell and linear displacement gauges. Video này mô phỏng thiết bị tạo áp lực trực tiếp, dùng bơm thủy lực điều khiển để đo độ võng và khả năng chịu lực của tấm tôn với lực tập trung. Now, the same rig, okay, is used to test bending and shear capacity of structural members under single and multi-point loads. So, can we show the next video, please?
Hãy trình chiếu cái video kế tiếp để dùng cái thiết bị tương tự chịu lực tập trung. This is a shot of a preliminary prototype test showing pressure data being logged. When testing production samples for load tables, both pressure and displacement are captured. Thiết bị này là đo về khả năng chịu lực chịu tải trọng cùng một lúc của một hay là nhiều lực. Okay. For cladding material, weather tightness is as important as strength. Now, drainage capacity can be calculated, but resistance to water penetration due to wind can often only be tested. Đối với vật liệu bao che thì độ kín nước là rất quan trọng. Bên cạnh cái việc khả năng chịu lực, mặc dù có những tiêu chuẩn để tính toán về khả năng kín nước, tuy nhiên để mà chứng minh rằng là cái hệ bao che này có khả năng ngăn nước thực sự thì cần phải qua thí nghiệm. Okay. So LT's water penetration rig shown on the left simulates the effect of wind-borne rain on cladding, louvers and other penetrations. Thiết bị thử nghiệm khả năng chống nước của LT chỉ rõ mô phỏng hiệu ứng nước mưa. Hãy nhìn vào cái tấm hình bên trái. Theo gió luồn qua cái tôn lợp hay cửa lá sách, hoặc là tại các cái vị trí có vật kiến trúc nó nhô lên, hoặc là xuyên qua phần mái hay là phần vách. Now, wind-borne debris, you can see on the right, is a major hazard in regions with cyclonic conditions. The debris impact test rig, also in LISA technology in Australia, simulates the effect of wind-borne debris as well on cladding. Các mảnh vỡ va đập bao che theo luồng gió là mối đe dọa chính khi có lốc xoáy. Thiết bị thử nghiệm chống va đập mô phỏng vào hệ bao che. Can we play the video, please? Xin mời các quý vị xem cái So, video mô phỏng. twin compressed air guns launch missiles from 20 to 100 mm diameter at velocities up to 50 meters per second. Máy phóng nén khí có hình trụ có đường kính từ 20 đến 100 mm với tốc độ là lên đến 50 m trên giây. Not bad. Now, to ensure that the various parts of a roof system fit together, LISAT mocks up the roof assemblies on a cladding test rig. The spacing, height, mounting angles of the support legs are individually adjustable to simulate different roof slopes and curves. That rig that's shown on the left allows architects and roofers to specify with confidence, knowing that the cladding configuration for their project can be tested in advance. Để bảo đảm các phần mái của đồng bộ với nhau, những mẫu thử nghiệm của LISAT được lắp ráp trên những cái thiết bị thử nghiệm được lắp đặt với khoảng cách chiều cao và góc nghiêng của hệ đỡ điều chỉnh được mô phỏng theo cái thực tế. Nó cho phép kiến trúc sư cũng như là nhà cung cấp tấm lợp tự tin khi dùng những cái sản phẩm phù hợp với dự án đã được thiết kế, vì nó đã được thử nghiệm trước. Okay. Now, materials and components like clips and fasteners, small connection details, and parts of profiles are tested on a universal testing machine. This machine can apply tensile and compression forces on many types of sample material using different holders, many of which are specially developed internally by LISAT. Những cái vật tư khác cũng như là phụ kiện, ví dụ như là đai vít cũng được thử nghiệm trong những cái thiết bị đặc biệt của chỉ riêng có tại LISAT. Okay, so now we've looked at components. So how about structural assemblies? In Australia, LISAT Tech has very unique rigs used for testing structural assemblies used in smart truss, RAN-build, okay, agri-shed building systems. Tại LISAT, chỉ có tại LISAT là có những cái thiết bị để mà thí nghiệm cho những cái sản phẩm về CoForm, ví dụ như là về hệ dàn Smart Truss cũng như là RAN-build. Thì hai
hai cái thiết bị ở trên là để dùng cho thử nghiệm các cái cấu kiện kết hợp lại với nhau, thử nghiệm về các cái thành phần cấu kiện cũng như là liên kết. So the truss testing rig simulates the structural forces that might be sustained by a truss in a variety of wind conditions. While for portal frame structures, the connections at the knee and at the ridge are critical. So this unique moment testing rig is used to test full moment bending capacity to optimize member sizes, connection plate thickness, and bolts. Thiết bị bên trái để thử nghiệm về cái liên kết và cấu kiện cho ren build. Thì cái liên kết đối với ren build là cái vị trí nách cột hay là đỉnh kèo. Nó rất là quan trọng, kiểm tra khả năng chịu moment uốn và tối ưu hóa về cấu kiện cũng như là liên kết số lượng bu lông tính toán. The racking force testing rig is used to test bracing and connections in stud wall panel systems for earthquake or cyclonic conditions, while the wall testing rig is used to test multiple forces and wall frames, typically wind pressure and the simulated truss loadings at the same time. Thiết bị thử nghiệm vặn uốn ngang racking force được dùng để kiểm tra các liên kết trong hệ panel vách, bao gồm tấm panel thép mạ cũng như là nhà máy cán sóng đầu tiên vào năm 1920. Lysat is a pioneer in roll form building products in Asia when it started operations in Singapore in 1965 and in Vietnam when it started operations in 1993. Lysat cũng là nhà tiên phong sản xuất sản phẩm thép cán lăn đầu tiên tại châu Á, với việc mở rộng nhà máy đầu tiên tại Singapore vào năm 1965 và năm 1993 Lysat có nhà máy đầu tiên tại Việt Nam. Lysat building products and systems are developed and engineered to international standards. We develop products and systems suitable for the different markets in which we operate in, always in compliance to international standards to ensure public safety and reliability. Các sản phẩm và giải pháp thép xây dựng của Lysat được nghiên cứu, phát triển và chế tạo theo tiêu chuẩn quốc tế. Chúng tôi phát triển sản phẩm và các giải pháp phù hợp với các thị trường khác nhau và luôn tuân thủ các tiêu chuẩn quốc tế, bảo đảm an toàn cũng như là sự tin cậy cho người sử dụng. Our products are tested extensively to Australian standards during product development and as part of quality assurance. Where appropriate, products are also tested to other internationally recognized standards and certified by bodies like FM approvals. Thí nghiệm phát triển sản phẩm theo tiêu chuẩn Australia là một phần quản lý hồ sơ chất lượng của chúng tôi. Khi có nhu cầu, các sản phẩm cũng được thí nghiệm theo tiêu chuẩn khác như tiêu chuẩn Anh hoặc được chứng nhận bởi các cái tổ chức quốc tế như FM approvals. And our products are made with premium coated steel like BlueScope's Colorbond for long-lasting beauty, corrosion-free performance and strength. Tấm lợp mái và vách được làm từ nguyên liệu chất lượng cao Colorbond, bảo đảm chống ăn mòn cao với vẻ đẹp, màu sắc bền lâu. All right, Lysat is a pioneer in coated and pre-painted steel, introducing Colorbond in Australia in the 1960s and the 1970s. However, we are now better known for innovative building products and systems, some of which are shown on this slide. Lysat là nhà tiên phong giới thiệu dòng thép mạ màu Colorbond từ những năm 60 ở Australia và thép mạ hợp kim nhôm kẽm vào những năm 70. Tuy nhiên, chúng tôi được biết đến nhiều hơn nhờ vào dòng sản phẩm giải pháp thép xây dựng sáng tạo, mà một số đã được liệt kê trên cái màn hình. In the 1960s, the original clip-lock roof, bond deck, metal deck, and easy-frame cold-form building systems were introduced in the Australian market. These products have undergone several generations of development over the years as technology and markets have developed. Từ khi ra đời vào những năm 60, các sản phẩm tấm lợp clip-lock, tấm sàn bond deck và khung nhà thép mạ Easy Frame đã không ngừng được cải tiến qua nhiều giai đoạn theo nhu cầu phát triển của thị trường cũng như là sự phát triển của công nghệ. Song đó chúng tôi luôn luôn cho ra đời những cái sản phẩm mới. Some of the changes have been driven by Lysat's experience in Asia. For example, Clip-Lock Optima
is a wider version of the original concealed fastener system. Smart Deck is an economical wide sheet metal deck using high strength steel. And Lysat's agricultural solutions or AgriShed are specialized applications of cold formed structural systems. Chúng tôi cũng thay đổi cho phù hợp với thị trường châu Á. Ví dụ như tấm lợp Cliplock Optima, một dạng sóng đay kẹp tôn khổ rộng, như tấm sàn liên hợp Smart Deck, cũng như là giải pháp chuồng trại Lysat AgriShed là tổ hợp của các cấu kiện thép thanh thanh mỏng chịu lực. Now, how about in Vietnam? Lysat Vietnam is the first company to bring concealed fixed clip lock locally in 1993, giving project owners the option for clean, bold look with superior water tightness, and contractors with an easy-to-install system. Lysat Việt Nam cũng là công ty đầu tiên đưa vào giải pháp tôn không bắn vít Lysat Cliplock vào những năm 1993, giúp cho chủ đầu tư, nhà thầu sử dụng cái tấm lợp mà không hề phải lo lắng về cái khả năng chống dột và dễ dàng lắp dựng. Smart Truss was launched in 2004, the first cold-formed steel roof truss system in the Vietnam market. This gave contractors a strong but lightweight, fully engineered truss, easy to assemble and install with zero waste. The fully galvanized cold-formed sections and connections offered building owners long maintenance-free life. Hệ dàn thép mạ trọng lượng nhẹ đầu tiên tại Việt Nam đó chính là hệ dàn Smart Truss của Lysat vào năm 2005. Công nghệ mới tự động từ khâu thiết kế đến khi mà nạp dữ liệu vào máy sản xuất trên cái dây chuyền cán lăn tự động, dẫn đến việc lắp đặt dễ dàng, không có sản phẩm dư thừa và đặc biệt là được làm từ thép mạ hợp kim nhôm kém, giúp cho sản phẩm không cần phải bảo trì trong suốt thời gian sử dụng. In 2005, BlueScope launched the first zinc aluminum coating line in Vietnam. It's a significant investment that has helped push the quality of materials available in this market. Và vào năm 2005, BlueScope cũng là công ty đầu tiên đưa công nghệ mạ hợp kim nhôm kém vào thị trường, giúp cho các đối tác xây dựng sử dụng được vật liệu chất lượng cao. Last year, Lysat Vietnam introduced and started local manufacture of the second generation of bond deck, providing local engineers, contractors, and building owners a metal deck for composite slabs, fully tested for fire performance and suitable for high-rise buildings, saving time and cost over conventional concrete formwork construction. Vào năm ngoái 2017, Lysat Việt Nam đã launching cái sản phẩm mới là Bond Deck 2. Thế hệ 2 của tấm sàn Bond Deck 2 đã vượt qua được thử nghiệm chống cháy, giúp cho kỹ sư thiết kế, nhà thầu và chủ đầu tư có thêm ứng dụng mới cho nhà cao tầng. BlueScope, Lysat hiện có rất nhiều sản phẩm đa dạng. I would like to take you now through Lysat's approach to product development and testing. Tôi muốn giới thiệu với quý vị về quá trình phát triển sản phẩm mới của BlueScope, Lysat. To understand the importance of product development and testing, let's first look at causes and consequences of roof failure as an example. Để hiểu mức độ quan trọng của việc đưa ra sản phẩm mới, chúng ta hãy nhìn xem nguyên nhân và hậu quả của sản phẩm bị hư hỏng. Hãy nhìn xem điều gì xảy ra khi hệ mái, vách nó bị phá hủy. Roofs often fail by a combination of poor design, poor choice of materials, or poor installation, or sometimes all of the above. Failure can be structural, either collapse or blow off, or it's an unwanted flow of material through the membrane. In simple terms, the roof leaks. Hệ mái thường bị hư hỏng, phá hủy là do thiết kế dưới tiêu chuẩn, sử dụng vật liệu kém chất lượng hoặc do lắp đặt sai, hoặc là tổng hợp các nguyên nhân trên đây. Sự cố hư hỏng có thể là do kết cấu bị sập hoặc bị thổi bay, hoặc có thể là do những cái dòng vật tư nó chảy vào bên trong không mong muốn, và hoặc là đơn giản là cái công trình nó bị dột.
Now, the consequences can be severe for the building users, from business interruption and material damage to lost revenue and lost customers. The building engineer and the contractor is also liable for the cost of rectification works, and in some cases, consequential damages and the loss of his reputation. Những hậu quả có thể rất là nghiêm trọng cho người sử dụng công trình, từ cái việc sản xuất kinh doanh bị ngưng trệ, vật tư, thiết bị, máy móc bị hư hỏng, cho đến tổn thất về doanh thu cũng như là mất khách hàng. Các kỹ sư thiết kế cũng như là nhà thầu thi công có trách nhiệm pháp lý về chi phí của công việc sửa chữa trong một số trường hợp cụ thể. The risk of roof failure is mitigated by, first, designing to recognize engineering design and building codes. Có thể giảm thiểu cái rủi ro đó bằng cách Second, choosing building materials that are tested to comply with recognized product standards from companies that have technical data, like load tables, that engineers can use in their design and can provide technical support for installation. Thiết kế theo tiêu chuẩn được công nhận và phải chú ý đến các cái tải trọng tính toán như là hoạt tải, tải trọng gió và tải động đất nếu có yêu cầu, và chọn vật tư đã được thử nghiệm đạt tiêu chuẩn sản phẩm được công nhận từ các nhà cung cấp có dữ liệu thiết kế để thiết kế và hỗ trợ kỹ thuật cho công tác lắp ráp. Now, building owners can always get insurance against loss. LISAT does not provide insurance cover. However, a LISAT roof provides a physical cover to the building that is fully tested. Cái việc mà giảm thiểu cái rủi ro đó cũng có thể là bằng cách chủ công trình là mua cái bảo hiểm. Thì BlueScope LISAT không phải là nhà cung cấp bảo hiểm. Tuy nhiên, dùng sản phẩm của LISAT với những cái thí nghiệm thì nó là một cái bảo hiểm vật lý cho cái công trình. So what distinguishes LISAT from other building products companies is our focus on safety and reducing risk. That extends to how we develop products and systems. Our products and systems are engineered and tested, not just copied or ordered from an equipment manufacturer's catalog like what other competitors sometimes do. And these tests are conducted in our own laboratories as well as those of partner laboratories. Sản phẩm LISAT khác biệt với các sản phẩm tương tự là chúng tôi chú trọng vào sự an toàn cũng như giảm thiểu rủi ro. Đó là lý do tại sao quá trình ra đời sản phẩm của LISAT cần nhiều công đoạn hơn so với các sản phẩm khác. Sản phẩm của LISAT được nghiên cứu và thử nghiệm rất khác biệt so với các sản phẩm khác, chỉ là copy hoặc đặt hàng dựa trên catalog của nhà chế tạo máy. This is an example of the product development cycle, particularly for Cliplock Optima. The idea of a new generation of profiles utilizing the wider 1219 feed was conceptualized in 2007. This new range included Cliplock Optima. Đây là một ví dụ khi LISAT phát triển một cái sản phẩm tấm lợp Cliplock thế hệ mới, LISAT Cliplock Optima khổ rộng từ cái thép khổ là 1219. Vào năm 2017 là chúng tôi đã đưa ra cái ý tưởng là phát triển cái LISAT Cliplock khổ rộng. Product development and prototyping proceeded in 2008. Pre-production runs were conducted in Malaysia and then sent to LISAT Research and Technology in Australia for testing in the mid-2009. Load tables were prepared and the product was finally launched by LISAT Malaysia in 2010, 3 years after the project was started. Và sau đó chúng tôi chế tạo mẫu thử Cliplock để chọn ra cái hình dáng phù hợp nhất và quyết định là đặt máy móc thiết bị. Sau khi máy móc thiết bị xong thì chúng tôi sử dụng cái mẫu đó gửi từ Malaysia qua bên trung tâm R&T ở Australia để thí nghiệm. Và cái việc thử nghiệm đó kéo dài từ tháng 6 cho đến tháng 8 năm 2009 thì hoàn thành. Và sau đó là chúng tôi thiết lập được cái bảng tra tải trọng của cái tấm LISAT Cliplock
Và cuối cùng, năm 2010 thì chúng tôi launching ra cái sản phẩm Lysat Clip Lock Optima đầu tiên tại Malaysia. Như vậy, cần tới 3 năm để phát triển ra một cái sản phẩm mới. Thì các quý vị có thể là so sánh với các cái sản phẩm khác. So it takes time. If you don't want to copy, it actually takes time. One of the key outputs of testing pre-production samples is to develop load tables that engineers can use when they design the roof. Một trong những kết quả quan trọng của việc thí nghiệm là thiết lập bảng tra tải trọng mà các kỹ sư có thể dùng khi để mà thiết kế tấm lợp, mái và vách. Wind uplift tests are conducted to Australian standard using specialized test rigs, which I'll explain later. Various thicknesses and combinations are tested. Test results are used to calculate load tables as per Australian standards. Thí nghiệm gió bốc được thực hiện theo tiêu chuẩn AS 4040 trên các thiết bị chuyên dụng. Tôi sẽ giải thích ở phần sau. Thí nghiệm được thực hiện với các chiều dày tôn khác nhau tại các cái khoảng cách đòn tay khác nhau. The load tables are published in technical brochures to guide designers and engineers. The load tables include serviceability and ultimate strength pressure capacities. By the way, these brochures are available on our website, www.lysatasean.com. Thí nghiệm là cơ sở để thiết lập bảng tải trọng theo tiêu chuẩn AS 4040 và hệ số an toàn theo tiêu chuẩn AS 1562. Bảng tra tải trọng bao gồm khả năng chịu lực về giới hạn cường độ và giới hạn chuyển vị của sản phẩm, được ghi chú trong cái brochure sản phẩm cũng như là trên website lysatasean.com. So, how are the load tables used? First, the designer or architect determines the building geometry, the site location, and the panel profiles to be considered. Vậy thì cách dùng bảng tra tải trọng này như thế nào? Đầu tiên phải xác định được là hình dáng của building, xác định vị trí của công trình cũng như là dạng sóng tôn mong muốn chúng ta sử dụng. Then the designer or engineer determines the wind pressure based on the local building codes and looks at the load tables to determine which combinations of panel thickness and purlin support spacing are suitable to withstand the calculated wind pressure, and then the designer or the architect decides on the most suitable option. Sau đó, kỹ sư thiết kế sẽ xác định áp lực gió theo tiêu chuẩn tải trọng địa phương. Kỹ sư thiết kế dùng bảng tra xác định tổ hợp chiều dày của sóng tôn với các khoảng cách xà gồ phù hợp. Sau đó quyết định là phương án tối ưu nhất. Trên bảng là ví dụ về chọn cái sản phẩm. The load tables are an essential guide for designers and engineers to choose a safe combination of panel type, panel thickness, and support spacing. It would be an unnecessary risk to choose building products from companies that are not able to provide these load tables and evidence of testing. You have to ask yourself, is it worth your peace of mind? Bảng tải trọng là hướng dẫn thiết yếu cho kỹ sư thiết kế để chọn tổ hợp chiều dày tôn và khoảng cách xà gồ. Hơn nữa có thể giúp để chọn